Xin chào mọi người. Bữa nay là ngày mùng 1 tháng 12, chuẩn bị tới Noel. Chuẩn bị tới Noel nè, lúc đó hát nhạc Noel. Nhạc Noel nhiều bài hấp dẫn lắm, hay lắm. Bữa nay tôi sẽ nói về cái chủ đề soi gương. Soi gương. Chủ đề soi gương. Đây là gương hay soi. Tại sao chúng ta phải soi gương? Tại vì mình muốn biết khuôn mặt của mình đẹp xấu như thế nào, có lem chỗ nào hay có dính gì hay không, rồi để mình trang điểm thêm, hoặc là đàn bà trang điểm thêm, vì đàn ông thì cạo đi, đa số là như vậy. Căn bản là gì? Mình cũng muốn biết cái khuôn mặt của mình như thế nào thôi. Còn mình lúc đó thì mình mới soi gương. Chứ còn mình muốn biết hình dạng của chân tay của mình thì dễ lắm, mình giơ lên mình thấy liền. Giơ chân mình thấy liền. Muốn thấy chỗ nào ở dưới trên gì á, giờ mình thấy liền. Chỗ nào không thấy không biết thì mình mới soi gương để mình xem. Cái mặt của mình thì mình đâu có thấy đâu. Mình phải lấy gương để mình soi. Bây giờ thì lấy điện thoại để nó soi mình. Khi mình soi thì như thế nào? Mình thấy hình ảnh mình đẹp xấu, mình thấy rõ ràng, mình thấy đó là mình. Nhưng mà không phải. Cái hình ảnh của gương nó nói lại với mình rằng là gì? Nó cho mình thấy là hình ảnh ngược. Hình ảnh ngược. Cũng là cùng kích thước với lại mình như vậy. Cũng là cùng kích thước với mình như vậy. Mình soi gương nha. Thằng này là gương cầu lồi rồi. Cái gương xe á là gương cầu lồi rồi thì không nói, mình nói gương phẳng á. Gương cầu lồi là hình ảnh nó nhỏ hơn hình ảnh của mình. Cái kết quả nó cho thấy là cho thấy hình ảnh của mình là giả thôi chứ không thiệt. Mặc dù là mình đó, nhưng mà nó cho hình ảnh ngược. Bây giờ mình lấy một cái ví dụ thôi. Ở đây nó có hai chữ tiên dung. Tiên dung. Thí dụ các bạn thấy hai chữ tiên dung như vậy, nhưng mà khi mà các bạn đem đi soi gương thì cái chữ nó ngược lại. Cái chữ nó ngược lại. Không biết là lúc này là đang ngược nè, mình đi soi vô điện thoại là nó ngược. Nhưng mà không biết là thành khi mà xong cái file điện thoại này xong, không biết nó có lật lại cho mình hay không. Và tôi nghĩ là nó lật lại là đúng. Nhưng mà mình đang nói vấn đề soi gương thì chữ nó sẽ ngược lại. Thì tôi muốn nói ở trong cái đạo Phật của chúng ta, bình thường chúng ta đọc chúng ta thấy hay lắm. Những vấn đề mà cơ bản thì rất dễ rồi. Phải yêu thương, tha thứ, nhẫn nhịn, rồi trì giới, không được phạm này kia. Phải biết bố thí, phải biết vươn lên. Vấn đề đó vấn đề rất là cơ bản, hầu như đạo nào nó cũng có hết. Thì giống như là những cái việc mà chúng ta giơ bàn tay chúng ta lên để chúng ta xem chúng ta. Giơ chân lên để xem chân. Dỡ bụng lên thì để coi bụng. Mà muốn coi cái những chỗ khác thì mình dỡ ra mình coi. Nó rất là đơn giản rồi. Chỉ có những chỗ mà mình không có nhìn mắt, không có lấy mắt để mình xem được thì mình phải soi gương. Ví dụ cái ốt của mình này mình không thấy được thì mình lấy cái gương để mình soi. Cái sấy của mình vậy không được thì lấy gương soi cũng không được rồi, chỉ có lấy điện thoại chụp mới thấy được cái đỉnh đầu cái sấy của mình thôi. Còn mình muốn biết được khuôn mặt của mình thì mình soi gương. Xưa nay ai cũng vậy đó. Nhưng mà rõ ràng là nó ngược. Mình thấy rõ ràng đó là mình thôi. Nhưng mà rõ ràng hình ảnh đó là hình ảnh ngược.
Ở trong đạo Phật là những cái những cái gì mà bí ẩn Đức Phật giấu ở trong kinh. Ví dụ như là lý do tại sao, cội nguồn của con người như thế nào, có thượng đế hay không, thì Đức Phật giấu ở trong hình ảnh như trong gương vậy, hình ảnh ngược. Những vấn đề đó rất là sâu sắc. Chúng ta đọc, chúng ta chỉ biết như vậy, và Đức Phật giấu ở bên trong đó. Chúng ta không hề biết. Mà muốn biết thì chúng ta phải nhận diện được Đức Phật giấu ở nơi nào, và phải giải cái nội dung đó ra làm sao. Phải giải mã cái nội dung đó ra làm sao. Giống như chúng ta thấy cái khuôn mặt mình trong hình, trong gương, rõ ràng đó là mình. Mình đọc kinh Phật thì rõ ràng đó là kinh Phật. Mình thấy vậy thôi. Còn mình muốn biết thì mình phải giải mã. Mình muốn biết là khuôn mặt thật sự của mình như thế nào, thì mình phải nhờ cái người khác chụp hình mình bằng điện thoại. Chụp hình mình bằng cái gì á, đưa cho mình coi. Hay đôi lúc là mình tự chụp trong điện thoại luôn, mình xem lại. Nhảy mũi quá. Bởi vì chúng ta, tôi nói vấn đề này dùng cái lời lẽ khó giải thích được. Tôi nói là về phần kinh điển của Phật là như vậy. Đức Phật giấu, nhưng mà đã được mã hóa rồi. Mã hóa lại những thông tin nó ngược với lại cái thực tế rồi. Ngược với cái nội dung cần mã hóa rồi. Đã mã hóa ra ngược. Giống như ở trong sinh học thì nó là cái phân tử ARN vậy đó. ARN nó sẽ ngược với lại cái phân tử ADN. Ai bên sinh học phải biết ha. Biết thì mình phải mới giải mã được. Rồi, bỏ qua vấn đề này, nói rõ sơ sơ cho mọi người biết như vậy. Chúng ta đọc kinh Phật, Đức Phật nói về cái cõi Tây Phương cực lạc nó như vậy. Nhưng mà rõ ràng đó là hình ảnh ngược. Chúng ta phải giải mã ra lại. Đọc biết Tây Phương là thấy trật rất rồi. Làm gì có hướng Tây đâu mà Tây Phương. Nó phải có ý nghĩa gì đó. Còn cực lạc có nghĩa là sung sướng vô cùng luôn. Sung sướng vô cùng thì ai đâu mà thèm tu nữa, để thành Phật nữa. Không có chuyện đó. Cho nên chúng ta phải hỏi lại, phải giải mã lại. Chúng ta thấy những đứa con ở nhà giàu nó đủ ăn đủ mặc rồi. Nó có cần là phải, nó dư dả quá trời rồi, nó có cần phải bươn chải giống như chúng ta hay không? Ngày nào cũng đi làm mệt chết nha. Bởi vì sung sướng cực lạc mà để thành Phật là không có. Mà Đức Phật hướng dẫn trong kinh là gì? Hoa sen nở ra thành Phật. Chúng ta phải đặt câu hỏi. Chúng ta cứ một mực chúng ta tin đó là những lời thật không là chúng ta trật lất rồi. Giống như là chúng ta tin cái hình ảnh chúng ta trong gương nó là thật là cũng trật luôn rồi. Lấy cái ví dụ như vậy, Tây Phương cực lạc như vậy cho mọi người xem, cho mọi người biết. Chúng ta đọc chúng ta tưởng là thiệt không à, tưởng là thiệt không. Thì giống như là chúng ta soi gương, chúng ta thấy hình ảnh chúng ta trong gương thiệt y chang chúng ta mà, đâu khác gì đâu, y chang luôn. Nhưng mà không ngờ khi mà nhìn lại thì nó là ngược, hình ảnh ngược. Mọi người không tin thôi, viết chữ soi lên cái gương á, nó ngược đời. Gió về sổ mũi nữa. Mọi người thông cảm ha. Mọi người thông cảm thì tôi mới hết cảm. Rồi, vấn đề đó tạm thời mình lấy ví dụ như vậy cho mọi người dễ hiểu ha. Cứ tưởng chừng như là Đức Phật nói trong kinh Đại Thừa hay lắm, hay. Mọi người cứ tưởng là thiệt không à. Rốt cuộc giống như hình ảnh chúng ta soi gương, chúng ta tưởng là chúng ta thiệt gì. Nhưng mà khi mà lấy một ví dụ đưa cái dòng chữ mình viết lên là nó ngược đời. Rõ ràng khuôn mặt mình bị ngược lại.
Cho nên phải giải mã lại, phải nhờ người khác cho mình xem hình ảnh của mình thật sự, hay nhờ cái điện thoại. Rồi mình nói vấn đề ngoại đạo, không phải những cái đạo lớn nè, cái đạo Phật giả đó, tôi đang nói đạo Phật giả đó. Tất nhiên là không phải là đạo Phật giáo Hòa Hảo hay Cao Đài nha, không phải hai đạo đó đâu. Hai đạo đó là do Phật ông dàn dựng hết, ông làm nên là đạo chính thống. Còn những cái đạo giả sau này á, nó mọc lên như nấm sau này á, thì sao? Mọi người phải có cái trí để mọi người nhìn. Họ giống như là cái gương vậy đó, họ giống như là gương phẳng vậy đó. Khi chúng ta soi cái gương bình thường ở nhà mình á, thì cái gương nó cho mình biết cái khuôn mặt mình như vậy, cái khuôn mặt của mình như vậy, nhưng mà nó cho ngược đời. Mà mình vẫn hiểu đó là mình tưởng đó là mình thiệt, không có phải. Còn những cái đạo Phật giả cũng vậy. Nó nói gì? Nó nói từ bi bác ái, nó nói hay lắm. Nó nói phải làm cái này, phải làm cái kia. Nó giống như là cái gương vậy mà. Nó cho kết quả mà ai cũng tưởng là thiệt không à. Nhưng mà cuối cùng đó là những hình ảnh giả tạo. Giả tạo. Tôi lấy ví dụ của cái gương. Đáng lẽ tôi không có biết đường tôi giảng đâu. Bà kia bà chỉ. Cái bà tiên khách bà chỉ. Thấy ra hiệu là tôi biết liền. Biết giảng cái gì liền. Rõ ràng hình ảnh ngược. Những cái gì á, những người đó nói ra vẫn là đạo Phật đàng hoàng, mà ngược đời. Ngược đời. Chúng ta thấy giống như là gì? Họ nói chúng ta thấy khuôn mặt của chúng ta trong cái gương như vậy. Nó là khuôn mặt của chúng ta mà rõ ràng nó là chúng ta. Nhưng mà thật sự nó ra là hình ảnh ngược. Bọn họ cũng giống như là những tấm gương đó vậy. Cho ra cái đạo Phật, cho ra cái hình ảnh đạo Phật rất là từ bi, bác ái, quyền bí. Nhưng mà thật sự ra nó ngược ngạo lắm. Nó không thống nhất, ngược ngạo, không thực tế. Cho nên là gì? Có nhiều người nghe buồn mùi tai quá, thấy hình ảnh người ta làm đẹp quá, chạy theo. Đó là chạy theo hình ảnh ngược, đạo Phật ngược, hình ảnh giả. Mà nên nhớ là gì? Ngược với đạo Phật có nghĩa là đạo ma. Không phải đạo ma ha đâu, mà đạo ma. Không có chữ ha trong đó. Ông Quỳnh giáo chủ ông hay kêu đạo ma ha. Ma ha có nghĩa là lớn á. Ví dụ ma ha ca diếp là đại ca diếp. Ma ha một kiền liên là đại một kiền liên. Cho nên tôi nói là chỉ có những người mà từ muôn kiếp trước tới bây giờ, từ muôn kiếp trước là gì? Đã trồng cái căn cội sâu lành, sâu sắc với lại đạo Phật rồi, thì mọi người mới nhận biết ra được đó là những điều dối trá. Có rất nhiều người nhận ra được đó là những điều dối trá. Họ nói rất là hay, nhưng mà ngược lắm. Không phải đâu. Cái kết quả cuối cùng, chúng ta biết chúng ta soi gương thì chúng ta thấy một chúng ta ở trong gương, nhưng mà đó chỉ là hình ảnh thôi chứ đâu phải là thiệt đâu. Chúng ta đi chỗ khác thì cái hình ảnh đó cũng mất tiêu luôn. Nó không có thực. Nó ngược đời lắm. Cho nên những người mà trồng cái căn cội sâu lành á, trồng cái căn cội rất là sâu, sâu với đạo Phật á. Có nghĩa là theo đạo Phật từ muôn kiếp trước, mà theo đúng đó nha. Theo lời Phật dạy đúng luôn á. Họ tu tập từ từ lên. Các bạn tu tập từ từ lên. Thì tới bây giờ, khi các bạn nghe người ta giảng, lúc đầu các bạn cứ tưởng đó là thật. Nhưng mà tự nhiên một thời gian các bạn sẽ nhận ra được đó là giả.
đó là hư ảo, hư vọng. Đó là những lời nói không có căn cứ, không có cơ sở, không có bằng chứng. Tự động các bạn buông họ ra ngay. Nhưng mà những người trồng với căn cội của Phật Pháp rất là ít. Mọi người biết rất là ít. Cho nên khi mà cái kênh của tôi ra, tôi nói cái gì cũng phải có cái luận cứ hay là chứng cứ hết. Từ trong kinh, trong sấm mà ra. Từ trong kinh Phật, trong sấm trạng, hay là trong kinh sấm của bên Phật giáo Hòa Hảo mà ra. Khi tôi nói điều thật thì những người đã trồng cái căn cội sâu lành với đạo Phật rồi đó, họ nhận thấy được. Họ thấy rất là rõ luôn. Họ thấy rất là rõ. Các bạn thấy rất là rõ. Và các bạn đã theo tôi tới tận bây giờ. Còn những người khác, khi nghe tôi nói thì vô mỉa mai và chửi. Họ không có, họ chưa bao giờ, giống như chưa bao giờ mà tu, chưa bao giờ mà tiếp xúc với đạo Phật từ kiếp trước. Kiếp này mới thấy sốc. Những cái đạo mà họ theo đạo Phật giả thậm chí là những sư giả nữa. Không phải những người lập đạo mới là giả đâu. Những người không hiểu đạo Phật mà ra giảng đạo Phật đó là cũng là giả nữa. Cho nên họ cứ tin theo. Họ thấy mình, họ nói có một khán giả mỉa mai ha, cho nên tôi mới làm một bài thơ. Không buồn phiền gì đâu, chẳng qua là làm cho mọi người biết, mọi người thấy là ta đang đãi cát tìm vàng. Mà vàng bạc kim cương thì nó hiếm lắm. Cho nên càng ngày càng ít người coi là vậy. Bây giờ còn có một người coi hay không có ai coi tôi cũng giảng tại đó là sứ mệnh của mình. Họ vào họ mỉa mai, họ nói, họ mỉa mai nhiều lần rồi, nhưng mà có cái câu đó là mình thấy làm thơ được thôi mình làm. Họ nói cái gì? Càng giảng càng ít người coi. Tất nhiên rồi, nhiều người tu lắm, hàng trăm, hàng vạn, hàng ngàn, hàng triệu, hàng tỷ, nhưng mà có vài người thành Phật thôi. Theo thời gian này thì vài người, thời gian khác vài người, thời gian nọ vài người. Thậm chí những người mỉa mai tôi họ cũng sẽ thành Phật. Nhưng mà không biết khi nào. Chắc chắn sẽ thành Phật. Bình thường họ nghe đạo Phật, họ thấy đạo Phật, nhưng mà họ chỉ nghe những hình ảnh, hình ảnh bên ngoài thôi, chứ không có thẩm thấu bên trong. Những hình ảnh nó ngược, giống như họ đang soi gương vậy. Họ nghe người ta nói hay mùi mẫn, nhưng mà cuối cùng không có thấm gì vào thân thể họ hết. Không có thấm, không ngộ gì hết. Họ cứ theo một lối truyền thống như vậy. Những người theo lối truyền thống, mà những người mà họ đôi lúc họ chưa có hiểu được, chưa có giác ngộ hay phát huệ gì, nhưng mà họ thấy mình, họ coi không đúng với lại cái nhìn từ trước đến nay của họ. Nhưng mà có nhiều người họ thấy, họ đi ra họ không nói gì hết. Những người đó cũng có căn tu. Còn những kẻ mà vô thấy chửi liền là những người đó là giống như là đã tu sai đường rồi. Tu sai rồi. Cái bài pháp này không phải là để dằn mặt hay nói gì họ. Nhưng mà tôi muốn biết mọi người, cho mọi người biết rằng là gì. Muốn cho mọi người biết là cái số ít ỏi khán giả của tôi là những người đã gần gũi nhiều đời nhiều kiếp với các vị Phật. Cho nên các bạn, tôi nói cái gì ra các bạn sẽ hiểu cái đó. Đôi lúc không hiểu, bữa nay không hiểu bài này thì hiểu bài nọ. Bữa nay không hiểu, coi lại thì ngày mai hiểu.
Và có nhiều người thấy cái phương pháp giảng giải của tôi là nó thống nhất từ đầu tới cuối, không có thêm bớt gì hết, cũng không có lấy cái suy nghĩ cá nhân để mình đưa vô cái câu giải kinh giải sấm. Bởi vậy mọi người nên nhớ, những cái gì mọi người thấy, mọi người biết, mọi người nghe thì mọi người phải kiểm tra lại nó là hình ảnh thật hay hình ảnh giả, nó là thật hay là những hình ảnh giả. Họ nói thì rất là hay, rất là hay. Những cái người mà không có kinh nghiệm nhìn vô nghe được, ôi sao họ nói hay quá, theo họ luôn, theo cả bầy luôn. Họ chỉ theo những cái vấn đề, những cái bên ngoài giả tạo thôi, những cái hình ảnh giả thôi, ngược ngạo. Rõ ràng khi chúng ta soi gương chúng ta thấy là mình đó. Rồi những người đó họ thấy những người kia giảng hay quá, họ cứ nghĩ đó là đạo Phật thật không à. Nhưng mà không ngờ là gì? Đó là những hình ảnh giả. Lúc đầu nói chỉ ai tôi cũng vậy thôi, nghe họ giảng hay, ngồi nghe, tại lúc đó mình có biết gì đâu. Nhưng mà tôi nghe chừng vài lần à, giống như là mình có linh tính báo hay sao, thôi không coi nữa. Bởi vì mọi người đừng có bị cái hình ảnh bên ngoài và những lời ngon lời ngọt bùi tai mà nó gài mình, chỉ là những hình ảnh giả thôi. Còn một điều nữa là khi chúng ta soi gương, chúng ta chỉ thấy được hình ảnh bên ngoài của chúng ta, chứ chúng ta không thấy nội tâm của mình, không thấy con người của mình. Mà khi chúng ta tu hành, là một người tu có xu hướng giác ngộ hoặc là quyết tâm giác ngộ, thì chúng ta luôn phải soi vào cái tâm của mình. Muốn soi cái tâm của mình nó như thế nào thì cái gương nó soi không được. Mình muốn soi cái tâm của mình thì mình phải nhờ ngoại cảnh, mình phải nhờ sự trải nghiệm, mình mới thấy được cái tâm của mình. Mình thấy những cảnh đời bất hạnh, lòng mình nó có xót hay không? Đó, nhờ những cái cảnh đó mà mình soi cái tâm của mình. Mình soi cái nghị lực của mình chỗ nào? Mình soi gương đâu thấy nghị lực của mình đâu. Mà mình phải làm những việc khó khăn, mình đặt những mục tiêu khó, hơi hơn sức của mình chút, và để cho mình thực hiện để đạt cho được. Khi đạt không được thì cũng phải ráng cho đạt. Lúc đó mình sẽ thấy cái năng lực của mình. Có những người họ vượt qua nhiều chướng ngại vật lắm. Họ nhìn lại cái quãng đời mình đi qua rồi, đôi lúc họ phải nể mình luôn, tự nể mình luôn, vậy mới hay. Những người đó mới có nghị lực. Cái đó là tinh tấn trong đạo Phật đó. Rồi mình đau xót là gì? Mình thấy cảnh đời như vậy mình xót, đó là từ bi đó. Mình xót một cách tự nhiên luôn, xót một cách tự nhiên luôn, đó là từ bi. Rồi mình coi thử là gì? Giới, mình giữ giới, mình không tham lam, trộm cắp, sát sinh, uống rượu, tà dâm. Mình lấy cái gương mình soi đâu có được đâu. Mình phải nhìn về thực tế thôi. Coi thử mình đã làm được những việc đó chưa. Mình phải nhìn từ thực tế để mình soi cái bản thân mình, chứ soi gương không được. Rồi quay qua các đạo, họ nói như vậy mà mình cứ theo họ như vậy là mình sai.
Giống như là mình rọi cái năng lực của mình qua cái gương là không đúng. Mình rọi cái giới của mình, giữ giới của mình qua cái gương không đúng. Mình soi rọi cái lòng từ bi của mình qua cái gương cũng không đúng. Đúng là không đúng. Cho nên mình phải soi ngược lại nội tâm của mình, chứ đừng có nghe người khác nói cái gì mình tin cái đó. Mình phải soi lại, mình phải coi lại bản thân của mình. Mình đã đạt được những cái điều gì chưa? Những điều đó chưa? Nếu là đạo Phật là gì? Phải có trí huệ nữa chứ. Mình coi mình đã có huệ chưa? Nếu mình là người có huệ rồi thì không dễ dàng gì mà mình đi tin những lời lẽ của họ hết á. Ông trời ông tạo ra họ để sắp đặt cho họ, để lập ra những cái đạo nghịch duyên. Nghịch duyên chuyên nói về những ảnh ảo không à. Mà mình cứ nghĩ đó là thật là mình trật lất rồi. Giống như mình soi gương vậy đó, mình thấy cũng là mình vậy đó, cũng đẹp trai, cũng đẹp gái. Nhưng mà sao? Ảnh đó là ảnh ngược. Ảnh ngược, mà ngược là nghịch thôi. Ở trong gương á, mình nhờ hình ảnh ngược đó ha, mà mình có thể chải đầu, có thể tô điểm, có thể hình dung được mình như thế nào. Còn ở ngoài đời á, mình phải nhìn họ, mình phải nhìn những cái người mà ông trời sắp đặt để cho làm cái đạo nghịch duyên như thế. Mình phải nhìn họ để mình soi lại bản thân mình. Mình coi thử họ có huệ chưa. Nếu họ có huệ mà họ nói những cái lời mà trống rỗng, vô căn cứ như vậy, thì rõ ràng là gì? Nhờ họ nói những cái lời trống rỗng, mình phát hiện ra được những cái lời trống rỗng đó. Tức ra là gì? Mình đã có huệ. Mình có cặp mắt, mình có lỗ tai, mình có trí. Mình nhìn, mình thấy, mình nghe, mình suy nghĩ. Mình biết họ nói sai, có nghĩa là mình đã có huệ. Nhờ họ mà mình biết mình có huệ. Có trí chứ không phải có huệ, có trí. Huệ muốn phát lúc nào cũng khó lắm. Rồi còn nữa, còn rất là nhiều. Nhờ họ mà mình thấy được mình. Thì vấn đề này thì mọi người phải tự tìm hiểu ra. Họ nói họ có lòng từ bi, thương xót, họ sẵn sàng bỏ tiền ra làm từ thiện. Giống như chúng ta vậy. Chúng ta thấy chúng ta trong gương, chúng ta tưởng chúng ta đã hình ảnh thật, nhưng mà thật sự nó ngược. Còn khi họ bỏ tiền ra họ làm từ thiện, nhưng mà chúng ta phải suy nghĩ rằng là gì? Chưa chắc gì cái tâm của họ làm từ thiện để được nổi tiếng làm sao? Làm từ thiện để làm chi? Để người ta thấy mình, như vậy rồi người ta theo mình. Đôi lúc họ không có cần tiền, họ chỉ cần chức danh. Họ đâu có quyền lực, họ cần cái chức danh. Ta là này, ta là kia. Hư ảo. Họ không cần tiền, họ sẵn sàng họ bỏ ra. Chúng ta phải có cái trí để cho chúng ta nhìn. Đối với chúng ta có nhiều khán giả của tôi ha, lòng từ bi thì có. Đôi lúc họ không có tiền họ giúp cho người khác. Nhưng mà sao? Cái lòng từ bi lúc nào nó cũng khai mở hết á. Mặc dù tôi ở đây, tôi có thể nhìn lên núi tôi thấy hoa nó nở nhiều lắm, nhưng mà không có rõ, mình không tới gần được. Hoa ở xa nó cũng bó tay, nó muốn mình ngắm nó thì nó cũng đành phải chịu. Tại nó đâu có xuống này được. Giống như những người mà có lòng từ bi, họ không có tiền, họ không có giúp ai được hết, nhưng mà tâm của họ vẫn nở hoa.
hay là những người có tiền, sẵn sàng đi giúp người khác, giúp một cách lẳng lặng, giúp một cách lẳng lặng, không cần là phải phô trương. Đó chính là từ bi thật sự, chứ không phải từ bi giả. Làm công tác từ thiện, nếu không ai làm thì mình sẵn sàng ra, mình đứng ra mình làm. Giấy tờ thủ tục đàng hoàng cũng được, không thì cũng không sao. Nhưng mà vô vụ lợi bằng cái tâm của mình. Tôi thấy có rất nhiều người như vậy. Hiện nay á, cái thời này là thiệt giả lẫn lộn nè, vàng cát lẫn lộn. Nhưng mà tôi thấy có rất là nhiều. Còn chúng ta thấy họ làm từ bi, họ đi cứu nhân độ thế. Nhưng mà chúng ta phải nhìn cái bản chất bên trong chứ. Họ cứu nhân độ thế nhưng mà thật sự có cứu hay không? Hay là muốn tìm tiếng tâm, rồi đôi lúc được lợi này được lợi kia nữa. Nhiều người quyên góp đồ này kia nữa làm sao? Tôi không có đũa cả nắm nha, mình đang nói bên đạo thôi. Cho nên chúng ta phải nhờ vào những cái người đó mà chúng ta nhìn lại mình, chứ không phải là chúng ta theo những người đó. Giống như chúng ta đang soi gương, chúng ta soi lại mình. Nhờ cái chiếc gương nó có ảnh ngược như vậy, tuy là ảnh ngược, nhưng mà khi mình nhìn, mình thấy là gì, mình dở chỗ nào thì mình tô chỗ đó. Mình dơ chỗ nào thì mình rửa chỗ đó. Tóc rối thì mình chải lại, râu dài thì mình cạo đi, mắt lé thì chỉnh lại. Làm không được. Nói tóm lại là về mặt kinh Phật thì những cái kiến thức sâu xa, giống như là nguồn gốc của vũ trụ, giống như là có thượng đế hay không, chắc chắn là có không. Nhưng mà Đức Phật giấu bằng cái thông tin, giấu bằng thông tin gọi là mã, đã mã hóa ngược rồi. Chúng ta phải đọc kinh Phật và chúng ta phải dịch ngược lại bằng một phương pháp đặc biệt, gọi là Đà La Ni, mà tôi dịch cũng nhiều rồi. Những clip cũ á, những vấn đề cơ bản như từ bi, bác ái, rồi trí tuệ, nhẫn nhục, giới định tuệ vậy đó, giới định huệ tùm lum, nó rất là dễ dàng, rất là dễ hiểu. Còn những vấn đề mà bí mật sâu sắc sâu xa gì, Đức Phật mã hóa ra cái thông tin ngược hết, chúng ta phải giải mã lại. Đó là vấn đề. Tôi nhắc lại thôi. Vấn đề thứ hai là hiện nay, hay là trải qua bao đời nay, hơn 2.500 năm nay, từ ngày có đạo Phật trên đời, thì lúc nào cũng có một cái đạo nó nghịch lại đạo Phật hết á. Vào thời nào nó cũng có hết á. Mình không có nói nhiều. Thật sự ra các đạo khác cũng vậy. Những đạo chính thống á, thì Thượng Đế đều cho những cái đạo mà nó ngược lại, để cho họ tự soi nhau. Họ tự soi nhau. Đó là âm và dương. Cho nên chúng ta là người tu thì chúng ta phải có trí. Chúng ta phải có gì quang minh, chứ đừng có vô minh. Chúng ta nghe người ta nói, nhưng mà thật sự người ta giống như là những hình ảnh giả, những hình ảnh ngược ở trong cái gương thôi. Chúng ta thấy, chúng ta tưởng thiệt, nhưng mà không phải thiệt. Rồi khi chúng ta giống như chúng ta soi gương, chúng ta thấy chúng ta thiệt, nhưng mà thật sự không phải, đó là hình ảnh ngược. Thì họ cũng vậy. Họ là những cái tấm gương. Và những tấm gương đó nó cho những cái thông tin sai, nó ngược, mình phải mã hóa lại. Những vấn đề gì nó đặc biệt thì nó dễ là chúng ta. Những vấn đề như là lòng từ bi, bác ái, trí tuệ như hồi nãy á, giới định tuệ rồi cấm này cấm kia,
mình có thể dễ dàng mình hiểu. Còn những vấn đề sâu xa giống như là thiên cơ đồ này kia là đó là họ nói tào lao, đừng có tin. Vấn đề thiên cơ ở dưới á, căn bản thì họ nói thì đúng, tại họ lấy trong kinh Phật ra họ nói thì chắc chắn là đúng rồi. Còn những vấn đề mà họ nói thiên cơ á, hay là tiên tri gì đó, toàn là những vấn đề xàm xí không à. Cho nên mọi người đừng có bị người ta gạt. Họ cũng nói đúng đúng lên lớn. Ví dụ ở trong kinh Phật nói có hội Long Hoa, trong Phật giáo Hòa Hảo cũng nói hội Long Hoa, trong đạo Cao Đài cũng nói hội Long Hoa, bên đạo Thiên Chúa hệ Thiên Chúa Tin Lành á thì cũng có nói là ngày Đức Chúa tái lâm, thì cũng như là hội Long Hoa thôi. Chẳng qua mỗi cái giáo cái đạo thì có những cái thuật ngữ nó khác nhau, nhưng mà cái bản chất nó y chang vậy. Vẫn là đưa vào cái thế giới, đưa thế giới loài người đến một cái xã hội mới tốt đẹp hơn, thù thắng hơn nhiều, giàu có hạnh phúc, không còn đau khổ nữa. Mọi người đều ngộ đạo. Chỉ có một con đạo đường duy nhất thôi, đó là đạo trời thôi, chỉ có đường về trời thôi. Trời ở đây là cảnh giới vĩnh hằng, tịch quan chân cảnh. Cho nên á, tôi nói mọi người có soi thì phải soi chính bản thân mình. Mình theo đạo thì mình soi bằng cái tâm, chứ mình không có dùng những cái tấm gương đó để mình soi một cách tuyệt đối, để mình so sánh thôi, để mình so sánh đúng sai thôi. Còn khi thật sự soi thử cái tâm của mình, trình độ kiến thức của mình, thì mình phải soi nhiều thứ lắm. Soi cái tâm mình, soi cái trình độ trí tuệ của mình. Như nãy có nói, mình phải dựa vào thực tế, chứ đừng nghe ai nói gì hết. Đây là cái bài pháp gọi là bài pháp soi gương của tôi. Giờ tổng kết lại sơ sơ lần nữa ha. Có nhiều người không hiểu ha. Tổng kết sơ sơ lại ha. Nghĩa là khi mình soi gương thì mình thấy mình trong gương mà xưa nay mặc định mình nghĩ đó là mình thật sự, hình ảnh thật sự của mình. Nhưng mà thật sự ra gì? Nó là hình ngược, hình ảnh ngược. Rồi trong đạo Phật, những vấn đề mà sâu xa, sâu sắc mà Đức Phật giấu, mà chúng ta đọc kinh, chúng ta đọc qua đọc lại, chúng ta cứ nghĩ là cái nội dung thật không, mà thật sự ra là Đức Phật giấu nội dung ảo. Đức Phật cho thông tin ảo, chúng ta tưởng là nó là thật, thật sự nó là ảo. Chúng ta phải giải mã để chúng ta biết sự thật. Nhưng mà giải mã cần phải sử dụng phương pháp. Thì phương pháp đó chính là phương pháp Đà La Ni. Đà La Ni mà tôi đã giải rồi, nhiều lắm rồi. Đó. Cái thứ hai là những cái người nào mà họ cho rằng họ là đạo Phật, họ nói hay, họ dùng lời lẽ của Phật, từ bi bác ái, nhưng mà họ nói những lời mà cao siêu trống rỗng, thì chúng ta đừng có tin, đừng theo. Thí dụ họ nói về thiên cơ, tiên tri, họ nói họ là người này, họ là con ông này, họ là con ông nọ trên trời xuống, cháu bà này, cháu ông Phật kia, hay là ông nào tái thế, đừng có tin ai hết. Không có cơ sở. Chúng ta phải giải mã những thông tin đó lại. Chúng ta phải soi, chúng ta nhìn họ, chúng ta phải nhìn được họ. Những lời nói đó là những lời không thật. Chúng ta nhìn vào để chúng ta kiểm tra lại cái kết quả tu tập của mình nó đến đâu. Nó có phát huệ được chưa? Cái huệ của mình nó có nhìn ra những cái thứ đó là thứ giả hay không? Nó có nhìn ra hay không? Nếu chúng ta nhìn không ra thì chắc chắn là cái huệ của chúng ta chưa có. Kiến thức, tri thức và đọc kinh chúng ta chưa đọc kỹ nữa. Kinh Phật nó bao la, chúng ta không biết đọc ở đâu. Chúng ta không có biết đọc ở đâu, cho nên chúng ta nhầm lẫn. Đức Phật tạo ra họ để giúp cho chúng ta kiểm tra lại bản thân của mình.
Có những người nói mình tu hay, tu giỏi, học trường Phật học này, trường Phật học kia, nhưng mà cuối cùng thực tế thì có nhận biết được đó là những người đó là ma hay không. Ma ở đây không phải là con ma, mà những vấn đề mà làm ta điên đảo. Từ sai ra đúng, đúng và sai lẫn lộn, chúng ta phải tìm được cái đúng. Còn chúng ta tìm không được cái đúng mà chúng ta đi theo họ, có nghĩa là chúng ta đã theo ma đạo rồi. Chúng ta theo những cái điều không thực, ảo. Ảo là ma rồi. Chúng ta theo những cái hình ảnh ảo trong gương là không được. Đó thì là những cái điều kiện nãy, những cái tổng kết nãy giờ tôi tổng kết lại cho mọi người hiểu vậy ha. Tất nhiên là những người có căn cơ này thì hiểu nó nhanh hơn. Còn những người căn cơ nó hơi thấp chút xíu thì tôi hơi phải giải dài dòng một chút. Tóm lại là gì? Khi mà chúng ta soi cái trình độ tu hành của mình tới đâu thì mình phải soi lại cái lòng từ bi của mình nó có khai mở hay chưa. Thông qua những cái chuyện bất hạnh trên thực tế, lòng từ bi mình nó khai mở hay chưa. Chúng ta phải nhìn, lấy trí thức của mình, chúng ta nhìn vào những cái lời nói của những cái người nọ, người kia. Chúng ta có nhận thấy đó là thật hay giả hay chưa? Chúng ta có phân biệt được hay chưa? Đó. Rồi, căn bản nhất là gì? Chúng ta phải kiểm tra lại tất cả, không được tin bừa. Rồi, xin chào mọi người ha. Nhớ kiểm tra lời nói của tôi luôn nha. Đừng tin bừa.